Xin chào mọi người, mình là Ellie Nhung. Video này mọi người hãy theo chân nhà mình đi khám phá thành phố Pisa và thành phố Florence của nước Ý nhé. Mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách đi chi tiết từ Pisa đến Florence và những địa điểm chụp ảnh đẹp của hai thành phố này. Bây giờ nhà mình đang trên máy bay từ Berlin, Đức đến thành phố Pisa của nước Ý. Nhà mình xuất phát từ Berlin, Đức và bay đến thành phố Pisa, Ý mất khoảng gần 2 tiếng. Giữa Pisa và Berlin cách nhau khoảng tầm 1.000 cây số. Ok, bây giờ nhà mình đang ở nhà ga của thành phố Pisa. Ở chỗ này có nhiều bến bus để mọi người có thể đi bus đi ra ngoại ô thành phố hoặc là đi bus vào trong thành phố nha. Ví dụ nhà mình đứng chỗ này là định đi xe bus số 6 và đây là cái bảng những giờ xe bus chạy nha mọi người. Đây là vé xe bus của thành phố. Mỗi một vé cho người lớn là 1,7 đồng. Mọi người mua ở trong tháng ga này hoặc là trong chỗ bán thuốc lá hoặc là trong supermarket cũng được nha. Hoặc là lên xe thì mình phải dập vé vào trên này. Ở trên này có cái máy để dập. Sau khi dập xong thì sẽ là có hiệu lực trong 90 phút. Đây là dập vé như này nhé mọi người. Đấy, và họ sẽ đóng dấu như này. Pisa nằm ở vùng Toscana của miền Trung nước Ý. Nơi đây từng là một thành phố cảng hùng mạnh thời Trung Cổ, là trung tâm thương mại quan trọng của châu Âu thời đó. Thành phố phát triển mạnh mẽ vào thế kỷ 11 đến 13, để lại nhiều công trình kiến trúc La Mã, Gothic và phục hưng vô cùng ấn tượng. Bây giờ nhà mình đã ra đến trung tâm của thành phố Pisa. Phía trước mặt mọi người là Baptistery. Đây là một nhà rửa tội lớn nhất nước Ý. Quần thể kiến trúc tuyệt đẹp ngay bên cạnh tháp nghiêng còn hay được gọi là quảng trường phép màu, bao gồm nhà thờ lớn Duomo, Baptistery là nhà rửa tội lớn nhất nước Ý và Camposanto là nghĩa trang cổ với những bức bích họa thời Trung Cổ. Tất cả tạo nên một khung cảnh rất thiêng liêng, yên bình và giàu giá trị nghệ thuật. Còn đây là nhà thờ lớn Pisa. Đây là trung tâm của quảng trường, một công trình đồ sộ được xây dựng từ thế kỷ 11. Mặt tiền nhà thờ lộng lẫy với những vòm cong La Mã, hàng cột tinh xảo và hoa văn cẩm thạch sen trắng và xám. Nếu có một nơi nào trên thế giới vừa khiến bạn trầm trồ vì vẻ đẹp, vừa làm bạn mỉm cười vì sự lỗi kỹ thuật đáng yêu, thì đó chính là tháp nghiêng Pisa, một trong những biểu tượng du lịch nổi tiếng nhất hành tinh. Ngọn tháp cao 56 m, được xây bằng đá cẩm thạch trắng tuyệt đẹp, nằm nổi bật giữa một thảm cỏ xanh mướt. Đó chính là hình ảnh đầu tiên đập vào mắt bạn khi đến nơi. Nhưng điều khiến tháp trở nên đặc biệt chính là độ nghiêng kỳ lạ, hiện tại là khoảng 4 độ. Ít ai biết rằng tháp bắt đầu nghiêng ngay từ khi mới xây được tầng thứ 3 vào thế kỷ 12, do nền đất bên dưới quá mềm, không chịu nổi trọng lượng của công trình. Tuy nhiên, thay vì sụp đổ, tháp vẫn đứng vững suốt hơn 850 năm nhờ những nỗ lực tuyệt vời của các kiến trúc sư và nhà khoa học. Nhà mình sẽ đi dạo quanh khu quảng trường phép màu này xem như thế nào nha. Nhà mình đi vào buổi chiều nên là quá đông mọi người ạ. Nếu mà có điều kiện thì mọi người nên đến đây vào lúc sáng sớm nha, để chụp ảnh không bị quá đông người. Tháp nghiêng Pisa thực chất là tháp chuông của nhà thờ bên cạnh. Nó có 8 tầng với tổng cộng 294 bậc thang dẫn lên đỉnh. Khi leo lên bạn sẽ cảm nhận rõ rệt độ nghiêng, rất thú vị và hơi lảo đảo. Nhưng
phần thưởng là một góc nhìn toàn cảnh tuyệt đẹp của Pisa và vùng nông thôn Toscana xung quanh. Do không kịp đặt vé nên hôm nay nhà mình không leo lên trên tháp Pisa được. Nếu mà mọi người có ý định leo lên tháp Pisa thì hãy phải đặt vé thật sớm nha. Giá vé để lên tháp sẽ là 27 euro cho một người, tức là khoảng 784.000 đồng. Thành phố Pisa này thì mình thấy không quá lớn, tất cả mọi địa điểm thì đều nằm ở vùng trung tâm và có thể đi bộ đến được. Mọi người hãy dành ít nhất nửa ngày để khám phá thành phố này, không chỉ để thấy tháp nghiêng mà để cảm nhận sự kết hợp giữa lịch sử, nghệ thuật và không khí yên bình của vùng Toscana. Bây giờ nhà mình đang trên đường đi bus từ Airbnb ra nhà ga của Pisa để đi tàu đến thành phố Florence. Bây giờ nhà mình đang ở nhà ga Pisa và đang chờ tàu để đi đến Florence. Thành phố Florence cách thành phố Pisa khoảng 91 cây. Mỗi một vé vừa đi lẫn về cho một người lớn là 18 đồng. Thời gian đi tàu thì sẽ khoảng là 1 tiếng. Nhà mình xuất phát 9 giờ 9 phút và sẽ đến Florence lúc khoảng hơn 10 giờ. Mình đã đến Florence. Đây phía bên tay trái này là cái tàu mà nhà mình vừa đi nha. Tàu này có 2 tầng và mọi người lên ngồi chỗ nào cũng được. Bây giờ nhà mình sẽ đi bộ đến một cái khu chợ ở trong nhà để xem ở đấy có gì nha. Florence là thành phố tuyệt vời để đi bộ. Những con phố nhỏ lát đá, quán cà phê ven đường và hàng trăm cửa hàng đồ da, gelato, rượu vang, tất cả đều tạo nên nét duyên dáng khó cưỡng. Dọc con đường đến khu chợ mà nhà mình định đến có rất nhiều những gian hàng bán quần áo, túi xách, đồ bằng da, đồ lưu niệm. Bây giờ nhà mình đã đến khu chợ Mercato Centrale Florence. Giờ mở cửa của khu chợ này là từ 9 giờ sáng đến 12 giờ đêm. Nếu Florence là một bức tranh nghệ thuật sống động, thì Mercato Centrale chính là phần lấy hương vị và màu sắc nhất. Nằm ngay gần nhà thờ San Lorenzo, chợ trung tâm Florence là nơi mọi người có thể nếm, ngửi và cảm nhận linh hồn ẩm thực của thành phố. Tầng trệt là một chợ truyền thống đậm chất địa phương, các quầy hàng thịt nguội, phô mai, nấm cục, dầu ô liu, mì Ý thủ công. Từng gian hàng là một câu chuyện được kể bằng mùi thơm, màu sắc và nụ cười của người bán. Lên tầng trên, bạn sẽ bước vào một không gian ẩm thực hiện đại, nơi có nhiều các món ngon kiểu Ý như là mì, pasta hoặc là bánh pizza hoặc kem. Nhưng cuối cùng nhà mình lại quyết định ra phía bên ngoài ngay sau chợ để chọn một nhà hàng pizzeria để ăn pizza và ăn mì pasta nha. Đây là pizza mà nhà mình đã gọi. Pizza ở đây thì dao động từ 12 đến 15 đồng cho một cái. Bánh pizza ở bên Ý mình thấy rất là ngon, nhân bột phồng vừa phải,
bánh mỏng. Sang Ý mọi người nhất định phải ăn pizza nha. Đây là phía bên cạnh của chợ. Ở chỗ đằng này có rất nhiều các hàng quán và restaurant. Phía đằng xa kia là quán mà nhà mình vừa ăn. Bây giờ nhà mình sẽ tiếp tục đi bộ để đến nhà thờ nổi tiếng nhất của thành phố này nha. Florence là thành phố của nghệ thuật, ánh sáng và vẻ đẹp cổ điển. Đây không chỉ là thủ đô của vùng Tuscany mà còn là trái tim của thời kỳ phục hưng, nơi sinh ra những thiên tài như Michelangelo, Leonardo da Vinci. Florence không chỉ đẹp ở những quảng trường lớn hay các công trình nổi tiếng mà còn ẩn chứa sự quyến rũ thầm lặng trong từng con ngõ nhỏ, từng đoạn phố cổ lát đá, nơi ánh nắng len qua mái nhà và thời gian như ngừng trôi. Khi bước chân vào những con hẻm này, bạn sẽ nghe thấy tiếng bước chân vang nhẹ trên nền đá cuội, mùi thơm của bánh mì mới ra lò, cà phê espresso bốc khói từ một quán nhỏ ven đường. Tất cả tạo nên một bản hòa âm tinh tế của đời sống Ý. Nhà mình đang đi qua một nhà thờ tên là nhà thờ San Lorenzo. Cách quảng trường chính không xa, ẩn mình giữa khu phố cổ đông đúc là nhà thờ San Lorenzo, một trong những nhà thờ lâu đời nhất và có ý nghĩa lịch sử sâu sắc nhất tại Florence. Nhà thờ được khởi công từ thế kỷ thứ 14. Nhìn bên ngoài, mặt tiền chưa hoàn thiện bằng đá thô có thể khiến nhiều người lướt qua, nhưng bên trong lại là một thế giới nghệ thuật và lịch sử sống động. San Lorenzo từng là nhà thờ chính của gia tộc Medici, dòng họ đã từng kiểm soát Florence suốt nhiều thế hệ và là nhà bảo trợ lớn cho nghệ thuật phục hưng. Chính vì vậy, nơi đây còn lưu giữ nhiều dấu ấn quan trọng. San Lorenzo không chỉ là nơi để cầu nguyện, mà còn là nơi để chiêm ngưỡng vẻ đẹp vĩnh cửu của kiến trúc, nghệ thuật và quyền lực. Tất cả đều lặng lẽ sống mãi bên trong những bức tường đá cổ này. Rồi bây giờ nhà mình tiếp tục đi qua con phố nhỏ này. Hết phố này thì sẽ đến nhà thờ Duomo. Đây, phía trước mặt mọi người chính là nhà thờ lớn Santa Maria del Fiore, hay còn gọi là Duomo. Wow, thật là đẹp phải không mọi người? Nhìn rất là hoành tráng và đặc biệt. Thiết kế hoàn toàn khác so với những nhà thờ khác mà mình đã từng đi. Đứng sừng sững giữa trung tâm Florence là một trong những công trình kiến trúc kỳ vĩ và ấn tượng nhất châu Âu. Nhà thờ Santa Maria del Fiore thường được thân mật gọi là Duomo Florence. Từ xa, bạn đã có thể thấy mái vòm đỏ khổng lồ như một vầng mặt trời trỗi dậy giữa lòng thành phố. Đây là mái vòm bằng gạch lớn nhất từng được xây dựng, một kỳ tích kiến trúc vào thế kỷ thứ 15, được thiết kế bởi Filippo Brunelleschi, người không chỉ là kiến trúc sư mà còn là thiên tài toán học, cơ khí và sáng tạo vượt thời đại. Bên ngoài nhà thờ là mặt tiền bằng đá cẩm thạch 3 màu, trắng, xanh lá và hồng, tạo nên một vẻ đẹp vừa thanh thoát vừa lộng lẫy. Ánh sáng buổi sáng hay chiều tà chiếu lên các hoa văn khiến cả mặt tiền như sống động, thay đổi theo từng giờ.
Bên cạnh nhà thờ là tháp chuông Campanile cao hơn 80 mét do Giotto thiết kế. Nếu bạn leo lên tới đỉnh, bạn sẽ có tầm nhìn tuyệt đẹp ra toàn thành phố với mái ngói đỏ rực và dòng sông Arno uốn lượn. Nhưng mà số lượng người xếp hàng để muốn vào tham quan cái tháp chuông này cũng rất là đông mọi người ạ. Vì thời gian có hạn nên nhà mình không thể xếp hàng để vào đây xem được. Ở phía trước nhà thờ là nhà rửa tội Baptistery San Giovanni, là một trong những công trình cổ nhất Florence, nổi tiếng với cánh cửa bằng đồng chạm khắc tinh xảo, được gọi là cánh cổng thiên đường, một kiệt tác của nghệ sĩ Lorenzo Ghiberti. Bây giờ nhà mình sẽ đi về phía đằng sau của nhà thờ này nha. Mình thấy phía đằng sau này cũng là một motif chụp ảnh rất là đẹp mọi người ạ. Hello, bây giờ nhà mình đang ở nhà thờ Florence. Đây. Bây giờ mình sẽ đi một vòng nha. Đấy, đây là nhà thờ nhá. Nhà thờ nha mọi người. Khi bạn đi dạo quanh nhà thờ Duomo, không chỉ là ngắm nhìn công trình tráng lệ mà là đắm mình trong nhịp thở của cả thành phố. Con đường lát đá cuội dẫn bạn vòng quanh mái vòm khổng lồ, lên giữa những dãy nhà cổ kính, những quán cà phê ngoài trời tấp nập người qua lại. Du khách dừng chân chụp ảnh, nghệ sĩ đường phố cất lên tiếng đàn và âm thanh chuông nhà thờ vang lên. Mọi thứ hòa quyện như một bản giao hưởng của thời gian và không gian. Đây là một con phố bán rất nhiều đồ hàng hiệu ở thành phố Florence. Còn bây giờ nhà mình đang đi qua một quảng trường tên là Piazza della Repubblica. Piazza della Repubblica là trung tâm thương mại thời cổ La Mã, nay là nơi tụ họp, âm nhạc đường phố và cà phê ngoài trời. Nơi này là một quảng trường rộng lớn với đu quay dành cho trẻ em và nhiều quán cà phê ở xung quanh. Và địa điểm tiếp theo nhà mình sẽ đặt chân đến đó chính là Ponte Vecchio. Đây là một cây cầu rất là nổi tiếng của thành phố Florence. Cây cầu này là cây cầu cổ nhất Florence, bắc qua sông Arno với những tiệm vàng, tiệm trang sức lâu đời nằm san sát. Đứng ở địa điểm này thì mọi người có thể chụp được toàn bộ cây cầu và dòng sông Arno.
Được xây dựng từ thời Trung Cổ, cây cầu này đã tồn tại suốt hàng trăm năm, vượt qua chiến tranh, lũ lụt và cả sự thay đổi của thời đại. Điều đặc biệt là trên cầu có những ngôi nhà nhỏ, từng là nơi buôn bán của thợ mổ, thợ gia. Nhưng từ thế kỷ thứ 16, theo lệnh của gia tộc Medici, nơi đây chỉ còn lại các tiệm kim hoàn và cửa hàng bán trang sức cao cấp. Và truyền thống ấy vẫn tiếp tục cho đến hôm nay. Khi bạn đi bộ trên cầu Ponte Vecchio, bạn không chỉ bước qua một cây cầu, mà là bước qua một hành lang sống động của lịch sử và nghệ thuật. Hai bên là những cửa hàng nhỏ với cửa sổ cổ kính, những chiếc nhẫn, vòng cổ, đồ trang sức lấp lánh ánh vàng, như những tia nắng chiều vương lại trên dòng Arno. Bên trên cây cầu còn có một điều đặc biệt, đó là hành lang Vasari, một lối đi bí mật nối từ Palazzo Vecchio tới cung điện Pitti, dành riêng cho gia tộc Medici xưa kia để đi lại mà không phải bước xuống đường phố. Trên này có rất nhiều các cửa hàng nhưng mà mình thấy hầu như là đều bán trang sức mọi người ạ. Và bây giờ nhà mình đang đi xe bus để đến địa điểm cuối cùng của ngày hôm nay. Chỗ mà nhà mình định đến này sẽ là một nơi mà mọi người có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Florence từ trên cao. Bus sẽ chở mình đi dọc dòng sông rồi sau đó lên núi. Nhà mình sẽ đi bus C4 rồi sau đó chuyển sang đi bus 13, mất khoảng 15 phút. Giá vé một lượt sẽ là 1,7 đồng cho người lớn. Bây giờ nhà mình đã đến Piazza del Michelangelo. Wow, rất là đẹp phải không mọi người? Nếu bạn muốn chiêm ngưỡng toàn bộ vẻ đẹp của Florence trong một khung hình thì không nơi nào tuyệt vời hơn Piazza del Michelangelo. Quảng trường nằm trên một ngọn đồi phía nam sông Arno. Từ đây bạn sẽ có một góc nhìn toàn cảnh ngoạn mục. Mái vòm đỏ của nhà thờ Duomo nổi bật giữa biển ngói nâu, tháp chuông Giotto, dòng sông Arno uốn lượn mềm mại và xa xa là những dãy núi xanh mờ ảo. Mọi thứ hiện ra như một bức tranh cổ điển, sống động, yên bình, trầm mặc và đầy chất thơ. Ở trung tâm quảng trường là bức tượng đồng David, bản sao của kiệt tác Michelangelo. Piazza del Michelangelo không chỉ là nơi dành cho du khách mà còn là nơi người dân địa phương đến tản bộ, ngắm hoàng hôn, chơi nhạc hoặc trò chuyện với bạn bè. Cảm ơn bạn đã cùng mình đi qua những góc phố cổ kính và kỳ quan tuyệt đẹp của Pisa và Florence. Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc truyền cảm hứng, hãy thả tim và đăng ký kênh nhé. Ở video tiếp theo, mình sẽ chỉ dẫn cho mọi người cách đi từ thành phố Pisa đến một ngôi làng nhỏ ven biển tuyệt đẹp. Hẹn gặp lại mọi người ở video kế tiếp nhé!